Kính chào các bạn, ngày hôm nay, Chủ nhật, ngày 9 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin Họa vô đơn chí, Tập Cận Bình có nguy cơ bị lật đổ. Hôm 3 tháng 2, lãnh đạo Trung Quốc công khai tuyên chiến cuộc chiến của nhân dân với virus corona. Nhưng giới phân tích cho rằng ông Tập Cận Bình đang không chỉ đương đầu với bệnh dịch mà còn phải đối đầu với tình hình chính trị của đất nước đang rất nghiêm trọng. Trong bài lãnh đạo Trung Quốc chiến đấu trên hai mặt trận virus và chính trị trên tờ Wall Journal, hai cây bút Jimmy và Packer và Liling White nhận định rằng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đang đối diện với những thách thức lớn nhất trong sự nghiệp của mình từ trước đến nay. Đây là một trong vô số biếm họa vẽ chân dung ông Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong cơn đại dịch viêm đường hô hấp cấp tính do virus corona gây ra. Và những bức tranh biếm họa này đã được đăng tải rất nhiều trên truyền thông. Xiao Wang, một học giả chuyên nghiên cứu về Internet của Trung Quốc tại Đại học California, Berkeley, được trích lời nói như sau. Đây không phải chỉ là một cuộc khủng hoảng về sức khỏe cộng đồng. Ông Tập Cận Bình dường như đang phải đối đầu và đối diện với cuộc khủng hoảng chính trị nội bộ. Hai tác giả Packer và White vạch ra rằng trước khi virus corona bùng nổ gây ra hơn 700 ca tử vong đã khiến hơn 34.000 người nhiễm bệnh, ông Tập Cận Bình đã bị một số thành viên chính trị và kinh doanh của Trung Quốc chỉ trích về cách xử lý tình trạng suy thoái kinh tế, cuộc chiến thương mại với Hoa Kỳ và các cuộc biểu tình ủng hộ dân chủ ở Hồng Kông. Với những chỉ trích này, ông Tập chủ yếu đổ lỗi cho các thế lực thù địch nước ngoài, tìm mọi cách kêu gọi sự ủng hộ của công chúng. Hai tác giả đã ghi nhận như vậy. Nhưng họ lập luận dịch virus corona là một sự kiện hoàn toàn khác và ông Tập khó có thể đổ lỗi dịch bệnh cho một thế lực thù địch nước ngoài nào đó. Nhiều người dân Trung Quốc cảm thấy an nguy của họ và gia đình bị đe dọa trực tiếp. Mối lo của họ tạo ra một cuộc khủng hoảng đánh vào tâm điểm của những tuyên bố lãnh đạo mạnh mẽ của ông Tập Cận Bình, cũng như hệ thống độc tài toàn trị mà ông đi tiên phong và cổ vũ như một mô hình cho thế giới. Và mối lo và sự giận dữ của Trung Quốc bùng nổ lớn trước tin cái chết của bác sĩ Lý Văn Lượng bị chính phủ Trung Quốc tìm mọi cách bưng bít sau khi đã bưng bít thông tin về virus corona khi đó mới bộc phát. Đây là hình ảnh quá tải tại bệnh viện tại Vũ Hán vì dịch virus corona bùng phát gây chết người. Bác sĩ trẻ tại Trung Quốc, ông Lý Văn Lượng vừa chết vì loại virus corona. Ông chính là bác sĩ đầu tiên lên tiếng cảnh báo về loại virus đầy nguy hiểm này. Và do đó đã bị triệu tập lên văn phòng công an, rồi bị buộc tội đưa ra những bình luận sai lệch, làm xáo trộn nghiêm trọng trật tự xã hội. Dưới áp lực rất lớn của dư luận, Tòa án tối cao của Trung Quốc hôm 29 tháng 1 đã có một động thái chưa từng thấy từ trước đến nay khi ra thông cáo khiển trách công an Vũ Hán vì đã trừng phạt 8 người bị cho là lan truyền tin đồn trên mạng. Cái chết của người bác sĩ Trung Quốc tìm cách bảo vệ, cảnh báo về sự bùng phát của virus corona mà không thành đã gây ra sự phẫn nộ và đau buồn công khai trên toàn Trung Quốc. Đi cùng với đau buồn và giận dữ là sự mất niềm tin vào chính quyền, hạt mầm của những bất đồng chính kiến khác nhau. Cơ quan kiểm duyệt Trung Quốc hiện đang làm việc để chống lại những ý kiến phản đối này. Trong một sự đoàn kết hiếm thấy, gần như mọi thành phần trong xã hội Trung Quốc hòa nhịp kêu gào về một thứ tự do ngôn luận. Người dân vì sao không có quyền tự do ngôn luận? Vì sao không có quyền được chất vấn? Vì sao không có quyền được biết rõ sự việc? Và vì sao mà kênh truyền thông nào cũng miệng lưỡi của chính quyền? Người ta chưa từng chứng kiến một phản ứng tập thể như vậy ở mức độ rất lớn như trên tại Trung Quốc, ít nhất từ năm 1989 khi xảy ra sự kiện Thiên An Môn, khi Trung Quốc thảm sát hàng nghìn người bằng xe tăng ở quảng trường. Và phân tích tình trạng từ trước đến giờ ít có tiếng nói bất đồng tại Trung Quốc, hai tác giả tiếp tục viết như sau. Từ lâu, nhiều người dân Trung Quốc đã chấp nhận phong cách lãnh đạo trên bảo dưới phải nghe của ông Tập Cận Bình.
rằng Trung Quốc cần một chính phủ tập quyền mạnh mẽ để chống tham nhũng và thoát khỏi sự suy thoái kinh tế kéo dài. Nhưng điều này dường như đã bắt đầu thay đổi. Đây là hình ảnh ông Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong cuộc họp Quốc vụ viện Trung Quốc. Thế nhưng nhiều người khác, nhất là giờ đây, cho rằng cái chết thương tâm của bác sĩ Lý Văn Lượng phản ánh sự ngột ngạt về những ý kiến bất đồng dưới thời ông Tập Cận Bình và thắng thế của lòng trung thành và ý thức hệ trước sáng kiến và tranh luận mở là điều cần được xét lại. Họ nhận định kết thúc nhanh chóng cơn bệnh dịch này sẽ hạn chế sự sụp đổ chính trị. Nhưng sự lây lan liên tục của virus corona đang đe dọa kế hoạch cai trị vô thời hạn của ông Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và có thể khiến Đảng Cộng sản Trung Quốc phải đối mặt với một sự mất mát nghiêm trọng về sự ủng hộ của công chúng. Su Yu, cựu giảng viên của Đại học Bưu chính Viễn thông Bắc Kinh, đăng một bài xã luận trực tuyến trên trang mạng xã hội nói rằng y học sẽ không cứu Trung Quốc, dân chủ sẽ cứu Trung Quốc. Ông là một nhà hoạt động nhân quyền nổi tiếng của Trung Quốc, nhưng ông hiếm khi nói chuyện cởi mở như vậy. Đảng Cộng sản Trung Quốc càng kiểm soát tự do ngôn luận và thông tin thì sẽ làm càng tăng sự hoảng loạn của công chúng. Điều này không có lợi cho việc phòng ngừa và kiểm soát bệnh dịch. Bởi vì người Trung Quốc đã quen với việc nghĩ rằng nếu chính quyền của Đảng Cộng sản Trung Quốc muốn bịt miệng kiểm soát, điều đó có nghĩa là tình hình đã rất nghiêm trọng rồi. Và sau đây mời các bạn xem đoạn video ngắn ghi lại hình ảnh tại thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam cũng đang rất căng thẳng về dịch cúm virus corona mà người dân đã phải xếp hàng chờ nhiều tiếng đồng hồ để mua một chiếc khẩu trang cho mình. Quay gì quay chạy đi, quay. Chắc theo quay. Trời nó dài quá trời luôn. Đây tình hình mua khẩu trang ở chợ thuốc nha mọi người. Thật là kinh dị. Để coi nó dài tới cỡ nào. Dài ra đầu đường cách mạng tháng 8 luôn. Và đối với ông Tập Cận Bình, cuộc khủng hoảng virus corona lần này là thách thức lớn nhất trong sự nghiệp của ông ta. Và nếu trở thành đại dịch, các đối thủ đang âm thầm thì phản đối việc thâu tóm mọi quyền hành của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và có thể hành động chống lại ông cũng như lật đổ ông bất cứ lúc nào. Đây là một thông điệp đăng vào mùng 5 tháng 2 năm 2020 trên tài khoản Twitter của phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc, viết rằng quốc gia này đã nhận được các khoản viện trợ của quỹ UNICEF và chính phủ 21 nước, nhưng không có Việt Nam. Trong bài giám sát tất cả trừ sức khỏe, tờ Minh Báo ở Hồng Kông nhận định đây là thất bại của hệ thống giám sát Trung Quốc trước con virus corona. Với tất cả các công nghệ cụ sẵn có, lẽ ra chính quyền phải phát hiện được khi dịch vừa khởi phát. Tuy nhiên, hệ thống này được thiết lập để đàn áp chứ không phải để dành cho những người dịch vụ hữu ích đối với dân chúng. Tuy vụ này bề ngoài không có vẻ gì là chính trị, nhưng đã làm tăng sự hoài nghi của các nước láng giềng. Chính quyền Trung Quốc đã thua một ván trên trường quốc tế. Người ta có thể đặt câu hỏi tại sao một cuộc khủng hoảng dịch tễ ở tầm mức lớn như vậy lại có thể xảy ra vào lúc Bắc Kinh sở hữu hệ thống giám sát ngày càng hoàn hảo. Chính quyền không ngần ngại tung tiền vào công nghệ thông tin và đã trở thành một siêu cường về khoa học và công nghệ. Nhưng an ninh Trung Quốc được đặt trên hết, tự do cá nhân không là gì cả. Lẽ ra chính quyền có thể nhanh chóng theo dõi trên cả nước. Theo bảng xếp hạng của trang nghiên cứu công nghệ Compact Tech, trong số 10 thành phố có nhiều camera an ninh nhất trên thế giới thì Trung Quốc chiếm hết 6 thành phố. Không chỉ có Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu mà ngay cả Trùng Khánh, Vũ Hán, thành phố nơi xuất phát dịch viêm phổi corona bắt đầu từ cuối năm 2019 cũng đầy camera theo dõi. Và phải chăng chính quyền Bắc Kinh và virus đã cùng đi nghỉ Tết mất 20 ngày?
Đây là hình ảnh người dân Hồng Kông tưởng niệm bác sĩ Lý Văn Lượng. Nhiều tờ báo Hoa Lục khẳng định trường hợp nhiễm virus corona mới đầu tiên được phát hiện tại Bệnh viện Vũ Hán từ ngày 8 tháng 12 năm 2019. Đến cuối tháng 12 năm 2019, Ủy ban Vệ sinh Dịch tễ của thành phố Vũ Hán đã ghi nhận 27 ca nhiễm phổi lạ. Tới hôm 31 tháng 12 năm 2019, chợ Hoa Nam được coi là xuất phát của virus corona vẫn hoạt động bình thường, trong khi đã có nhiều nhân viên ngã bệnh và sau đó được chẩn đoán là nhiễm virus. Đến hôm sau, chợ này mới được lệnh đóng cửa. Làm thế nào mà phải đợi đến tận ngày 20 tháng 1 năm 2020 mới biết được nhờ giáo sư Trung Nam Sơn, bác sĩ chuyên về bệnh phổi đã cô lập được virus SARS. Rõ ràng vụ này, hệ thống giám sát đã bất lực trong việc đánh động các cơ quan hữu quan và đảm bảo mạng sống cho cư dân của nước mình với hơn 1,4 tỷ người. Vì sao? Trước hết, chính quyền giấu nạn dịch vì sợ phải chịu trách nhiệm, hoặc vì sợ hình ảnh bị xấu đi. Thứ hai, hệ thống giám sát chỉ nhằm bảo vệ chế độ chứ không quan tâm đến phòng ngừa dịch bệnh. Đến khi nạn dịch xảy ra thì các quan chức hoàn toàn hoảng loạn. Và sau đây mời các bạn xem đoạn video ngắn ghi lại hình ảnh tại nước lân bang như Singapore cũng đã bị vét sạch các loại thực phẩm khi Trung Quốc bắt đầu xuất hiện dịch và người dân được loan báo rằng khả năng sẽ tăng rất nhiều và lan ra các nước xung quanh, mà ngay cả Singapore cũng bị như vậy. Và người dân đã chuẩn bị tinh thần với việc họ mua nhiều lương thực một lúc. Sau khi chính quyền phát hiện thêm nhiều ca nhiễm virus corona mới, đẩy mức báo động tại đảo quốc này lên một nấc mới. Khách hàng tại siêu thị NTUC chất đầy xe đẩy với các nhu yếu phẩm như giấy vệ sinh, gạo và mì và để lại những dãy kệ trống trơn. Cảnh tượng xảy ra vài giờ sau khi Singapore thông báo thêm 3 trường hợp nhiễm virus corona. Những trường hợp nhiễm mới này không liên quan đến các ca nhiễm trước đó và không ai trong số họ từng đến Trung Quốc. Diễn biến mới này khiến Singapore nâng mức báo động lên màu da cam, cùng mức với đợt dịch SARS năm 2003. Singapore hiện có 33 trường hợp nhiễm virus corona được xác nhận. Cảnh báo màu cam đồng nghĩa với việc dịch bệnh đang ở mức nghiêm trọng và dễ dàng truyền từ người sang người. Màu đỏ, mức cảnh báo cao nhất, cho biết virus đang lan rộng. Và Bắc Kinh phải chờ đến 3 tuần lễ mới báo cho Tổ chức Y tế Thế giới về cuộc khủng hoảng dịch tễ ở Vũ Hán, và phải chờ đến khi Tập Cận Bình ra lệnh thì bộ máy của chế độ mới bắt tay vào việc chống dịch lây lan. Đây là bệnh viện dã chiến Hỏa Thần Sơn của Trung Quốc với 1.000 giường bệnh được xây trong 10 ngày. Chỉ 2 ngày sau, giáo sư Trung Nam Sơn đã xác nhận virus không chỉ lây nhiễm mà còn đạt đỉnh siêu lây, tức là một bệnh nhân có thể lây cho nhiều người khác. Một bệnh nhân được phẫu thuật thần kinh cũng đã lây ngay cho một bác sĩ và 13 y tá. Thế nhưng do muốn chứng tỏ mọi giá về việc ổn định, hôm 18 tháng 1, thành phố còn cho mở bữa tiệc khổng lồ với 40.000 gia đình tham gia để quyết tâm đánh bại kỷ lục thế giới. Sự vô trách nhiệm khủng khiếp này đã dẫn đến hậu quả là sau đó 60 triệu người Hồ Bắc đã bị cô lập. Vì sao lại giấu giếm suốt 3 tuần lễ, rồi đột nhiên lao vào một cuộc chiến tổng lực vô tiền khoáng hậu như vậy? Trả lời đó là ông Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đến hôm 20 tháng 1 mới đột ngột ra lệnh cương quyết chống virus corona lan tràn, đe dọa trừng phạt những ai giấu thông tin. Nhưng những tuyên bố cứng rắn này được đưa ra quá trễ, thời gian vàng đã mất. Người ta lo ngại thiệt hại sẽ gấp 10 lần dịch SARS trước đó. Nhà sử học Trương Lập Phàm của Trung Quốc giải thích, vì tại Trung Quốc không có gì được tiến hành nếu không có đèn xanh của Chủ tịch Tập Cận Bình. Các cán bộ cấp thấp đều thu mình chờ đợi, chỉ thi hành lệnh trên cho khỏi rắc rối. Tuy nhiên, đôi khi cần phải biết hành động. Và quyền lực của ông Tập Cận Bình đang lung lay đến tận gốc rễ. Bắc Kinh nay đã ý thức được dịch virus corona có nguy cơ làm xấu đi hình ảnh của Đảng, và rất có thể các quan chức địa phương sẽ trở thành vật tế thần. Tuy nhiên, chính sự độc tài của ông Tập Cận Bình đã đóng vai trò quan trọng trong thảm họa này. Đây là hình ảnh các nhân viên an ninh đổi gác tại trạm kiểm soát nằm trên sông Trường Giang ở Cửu Long Giang, tỉnh Tây Giang. Không ai có thể qua lại Hồ Bắc. Đây là hình ảnh ghi lại vào ngày 1 tháng 2 năm 2020.
Sâu xa hơn, dù có nhiều thành công về kinh tế, Trung Quốc lại bất lực trong việc cải cách chuỗi cung ứng thực phẩm và hệ thống y tế, rõ ràng là thảm bại. Vô số scandal từ sữa chứa Velamit, vaccine dởm cho đến dịch cúm heo làm chết hết 1/4 lượng heo trên toàn cầu, và nguy cơ hàng ngàn chợ bán động vật hoang dã, đó là những kho trữ vô tận các loại virus nhảy từ con thú này sang con thú khác và rốt cuộc biến thể để gây chết người một cách hết sức nhanh chóng và không có thuốc chữa. Nhược điểm của hệ thống kiểm soát từ trên xuống dưới của ông Tập Cận Bình là không ai hành động gì cho đến khi họ được giới chức cao nhất chấp nhận, và sau đó là phản ứng thái quá để mãn nguyện và yêu cầu lãnh đạo cấp trên hài lòng. Các nhà lãnh đạo Trung Quốc luôn nhấn mạnh chế độ độc đảng là sống còn cho sự ổn định và phát triển. Thế giới sẽ đánh giá nhờ độc tài nên chặn đứng được dịch corona, hay vì độc tài nên virus corona mới lan tràn đến nhiều nước khác trên thế giới và gây đại họa cho những dân tộc nhiều nước lân bang. Nhưng trước hết cuộc khủng hoảng này đã cho thấy rõ một đất nước nói rất nhiều về đoàn kết và những điều vĩ đại nhưng lại rất dễ dàng bị chia rẽ và rất ít được tin tưởng. Đó là căn bệnh mà các lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc dường như không có thuốc chữa. Và Trung Quốc và Việt Nam là hai thể chế tương đồng theo chủ nghĩa cộng sản đầy đau khổ và chết chóc. Mục tiêu của họ là đấu tranh giai cấp, nên khi gặp phải bệnh dịch nguy hiểm đến tính mạng con người thì Đảng Cộng sản đã tỏ ra rất lúng túng. Họ chỉ còn biết dùng các hệ thống, phương tiện kỹ thuật và bưng bít thông tin, giấu giếm, đe dọa những người nói lên sự thật. Điều đó đã làm trầm trọng thêm các tai nạn và tai họa tràn lan. Và cuối cùng thì người phải nhận những cái chết đau đớn, đầy oan ức đó lại chính là nhân dân. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa, Thời báo.de ngày hôm nay, Chủ nhật ngày 9 tháng 2 năm 2020. Các bạn đã chia sẻ video này cho nhiều người biết và để lại bình luận cũng như bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo. Và các bạn cũng bấm nút ủng hộ trang Thời báo ở ngay dưới YouTube này. Rất cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào bản tin lần tới. Trung Khoa từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức.